Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Vô tình cứu một cô gái yếu ớt bên sông. Sau khi sống chung mới biết cô ấy là người của xã hội đen. Xã hội đen chúng tôi chỉ chú ý một điều, đó là ân oán rõ ràng. Anh đã cứu tôi. Ngày mai, tôi sẽ cho người đến đây trả cho anh một khoản tiền lớn. Vì vậy, miễn là anh cư xử đúng mực, tôi đảm bảo anh sẽ cảm ơn bản thân vì những gì anh đã làm ngày hôm nay. Đấy. Lâm Vũ, tôi đe dọa lâu như vậy rồi. Vậy mà anh lăn ra ngủ à? Cho dù anh không sợ bọn côn đồ đi, một cô gái như tôi ở bên cạnh, ít nhất anh cũng phải tỏ ra thích thú chứ. Tô Thanh Tuyết tức giận nhìn về phía khuôn mặt của Lâm Vũ. Sao lông mi của anh ta dài thế? Lông mày cũng rất đẹp. Hình dạng môi còn rất sexy, mũi cũng rất đẹp. Hít. Hơn nữa mùi trên người anh ta còn thơm lắm. Anh ta trông thật tươi tắn. Con là kiểu tôi thích. Mẹ ơi, hôm nay con vốn muốn chết một cách duyên dáng, nhưng người này lại không cho. Con đành phải sống sót. Cảm giác sống sót rất tốt. Trong lúc tưởng tượng, mí mắt của Tô Thanh Tuyết dần trở nên nặng nề. Cô ấy từ từ tiến vào giấc mơ. Buổi sáng sớm, Lâm Vũ chậm rãi mở mắt. Chân trắng to thẳng và dài của Tô Thanh Tuyết lúc này đang dựa trên eo Lâm Vũ. Tôi là một thiên kim hàng thật giá thật, tại sao tôi lại đá bay chăn? Sau đó cưỡi anh ta, ôm anh ta, bám vào anh ta. Chết tiệt! Sao có thể sống được nữa? Tôi không muốn ở lại trái đất nữa. Cô ở trong đó nửa tiếng. Ra ngoài ăn cơm đi, tôi nấu cháo đậu đỏ. Tôi không ăn, anh tự ăn đi. Cô không ăn cũng được. Nhưng cô phải ra ngoài, bởi vì tôi rất buồn đi vệ sinh. Vậy thì anh phải quên chuyện buổi sáng đi. Giờ não tôi chẳng có gì cả. Tôi chỉ muốn đi vệ sinh. Hôm nay cô có định đi học không? Không, vậy cô dùng điện thoại của tôi đi. Có chuyện gì thì gọi điện thoại gửi WeChat cho Giang Siêu. Mã mở khóa điện thoại tôi đổi thành 6 số 6 rồi. Đi mua đồ nhớ khóa cửa. Chìa khóa để ở. Chỗ để chìa khóa ngoài cửa. Lâm Vũ nghĩ, chắc là không quên gì rồi, liền đi học. Sau khi Lâm Vũ đi, Tô Thanh Tuyết gọi điện thoại. Chú Lê, đại tiểu thư, cô đang ở đâu? Ông không cần biết. Đại tiểu thư đừng cứng đầu nữa. Cô cúi đầu thừa nhận sai lầm với lão gia. Về nhà đi. Dù sao, ông ấy là bố cô. Chú Lê giúp tôi sắp xếp chút việc. Đại tiểu thư, cô cứ dặn dò. Bảo Lê Phi Yến đừng cứ đòi giết ở Myanmar nữa. Cho cô ấy một danh tính của một sinh viên chuyển trường. Để cô ấy đến Vân Đại ngay lập tức, sắp xếp cho chúng tôi một phòng ngủ đôi. Vâng, đại tiểu thư. Ngày mai cô có thể gặp cô ấy. Đừng gọi số này. Tôi sẽ tự liên lạc với ông. Vâng, đại tiểu thư. Bố, ha ha ha. Vợ vừa mất chưa đầy 1 tháng. Đưa bạn gái mới về nhà. Và mẹ có thực sự chết trong một tai nạn xe hơi? Hay là vì cái chết của bà ấy có thể tối đa hóa lợi ích của ai đó không? Lâm Vũ, sao hôm nay không mang bữa sáng cho An Hữu Điền? Như một hình phạt, anh viết một bài đánh giá 5.000 từ đi. Con trai lớn, con như này thì bố yên tâm rồi. Tôi cả năm 10 tệ, Lâm Vũ chịu đựng ít nhất là 1 tuần. Tôi đoán ít nhất 1 tháng. Tối qua chuyện đó nhiều hơn 1 lần. 1 tháng, cậu thích 1 tháng phải không? Tôi đâu có nói, tôi không ép 1 tháng đâu. Vậy không phải là gửi tiền trực tiếp cho cậu sao? Hai tên nghịch tử này. Các người tránh xa tôi ra. Sắc đẹp không là gì cả. Kẻ trí sao lại xa vào tình yêu. Tôi đã nghĩ rõ ràng rồi. Còn rõ hơn cả lời đánh cá. Bố của con trai lớn, bố mời các con bữa cơm. Nói xong Lâm Vũ không để ý đến mấy người An Hữu Điền nữa. Đi thẳng ra ngoài trường. Lâm Vũ làm gì vậy? Thật trẻ con, anh nghĩ tôi sẽ tha thứ cho anh nếu anh không để ý đến tôi sao? Nói cho các cậu biết, thực ra, anh ta đang chơi trò giả vờ để gây sự chú ý với cậu. Nhưng thủ thuật này đối với cậu, anh ta tìm nhầm người rồi. Điền Diên, nghe tôi nói, tôi đảm bảo, nhiều nhất là ngày mai anh ta sẽ cầu xin cậu. Lâm Vũ, bây giờ anh xin lỗi tôi có thể cho cô một cơ hội nữa.
Tô Thanh Vũ nhìn lịch sử trò cha của Lâm Vũ và An Hữu Phi. Lâm Vũ, hóa ra là anh đang si mê người khác. Thật thú vị, tôi muốn xem kỹ hơn. Sao anh si mê cô ta? Vô tình cứu một cô gái yếu ớt bên sông. Sau khi sống chung mới biết cô ấy là người của xã hội đen. Lâm Vũ vào buổi chiều mang theo rất nhiều món ăn đã mua, có thịt, cá về nhà chuẩn bị bữa tối. Vừa vào cửa, đột nhiên cảm thấy không khí trong nhà hôm nay không đúng. Tô Thanh Tuyết bây giờ trông như thế này, ngay cả khi chuẩn bị nói chuyện với bố với mẹ, giống như sắp bị dạy cho bài học vậy. Vậy hôm nay cô làm gì ở nhà vậy? Không có gì, chỉ nhìn vào điện thoại cả buổi chiều. Không đúng, tôi dám đảm bảo với An Trâm Ân. Phải có gì đó xảy ra với nhỏ này, nhưng chuyện gì đã xảy ra? À, vậy thì sao? Cô tiếp tục chơi điện thoại. Tôi sẽ đi làm bữa tối. Tôi cũng đi. Hừ, tôi đi giúp anh là được rồi. Cô biết làm cá không? Làm cá là giết nó là được đúng không? Ai bảo anh không có danh dự? Thích si mê người khác. Đảm bảo anh ngày nào cũng như ngày nào khom lưng khuỵu gối. Ai bảo anh không có mắt? Không biết thứ hai. Lịch sử si mê người khác hay lắm. Tuyệt vời không? Tôi quá sơ ý rồi. Tại sao lại quên xóa lịch sử trò chuyện? Không cần giúp tôi. Tôi nấu cơm một mình là được rồi. Tôi nấu ăn rất nhanh. Làm ơn để tôi một mình trong bếp. Nếu không cô về phòng khách nghỉ ngơi một chút. Cho đến khi Tô Thanh Tuyết quay người đi ra nhà bếp, anh ấy vô cùng đáng thương hừ một tiếng. Tôi quá bất cẩn. Sao lại quên lịch sử trò chuyện? Lâm Vũ bây giờ cuối cùng cũng biết xảy ra chuyện gì. Là anh ấy và An Hữu Điền từ cấp 3 lớp 12 đến năm thứ nhất có lịch sử trò chuyện si mê với cô ta. Tô Thanh Tuyết nhìn thấy hết rồi. Người chết có một nguyên nhân. Nhưng không thể chết nhục như thế này. Mặc dù mặt mũi Lâm Vũ đã mất hết rồi, nhưng anh ấy cảm thấy cần phải giải thích. Tôi đã từng rất xấu hổ. Cô cũng thế rồi, nhưng trước đây là trước đây. Hôm qua tôi đã nghĩ thông rồi. Vốn được tỉnh ngộ từ trong gió bão. Dù thế nào tôi vẫn là tôi. Cứ chìm đắm mãi, thần tiên khó cứu. Tôi chính thức thông báo. Sau này tôi, Lâm Vũ, không bao giờ làm kẻ si mê nữa. Đừng nói là si mê. Ngay cả tình yêu cũng không có quan hệ nữa. Sau này, thứ gọi là tình yêu, tôi, Lâm Vũ, tuyệt đối không quan tâm đến. Những gì Lâm Vũ nói, người khác có thể cảm thấy rất cực đoan. Tô Thanh Tuyết lại đồng ý với quan điểm của Lâm Vũ. Mẹ yêu bố cả đời. Ông ta đã trả ơn bà ấy như thế nào? Một người thông minh như mẹ, đều bởi vì yêu nhầm một người chết oan uổng. Kẻ ngốc mới yêu. Tôi cũng sẽ không yêu. Chết cũng không yêu. Chẳng lẽ Tô Thanh Tuyết tìm chết cũng là bởi vì tình cảm? Chắc cô ta gặp phải thằng khốn. Trong phòng nhỏ, nồng độ tuyệt vọng rất cao. Thế mà cả hai người chết tâm vì tình yêu. Tuyệt tình đoạn ái, phong ấn trái tim, giám sát lẫn nhau, tiến bộ chung. Nhìn vào thế giới ngày nay, người biết ta đến vì sứ mệnh. Đột ni, hai người đều có cảm giác là bạn thân của nhau. Anh Lâm, chuyển phát nhanh của anh đến rồi. Tại sao chuyển phát nhanh của anh được gửi nhanh như vậy? Bởi vì ga gai nhỏ của tôi. Cả thế giới chỉ có tôi không nhìn thấy. Quỷ dị, đỉnh thật đấy. Điện thoại mới này là dành cho cô. Tôi đặc biệt mua cho cô một chiếc màu hồng. Cô có thích không? Nhưng đây là mẫu của vài năm trước. Cô dùng trước đi. Tô Thanh Tuyết không nói gì. Cô ấy ngơ ngác ngay lập tức. Mẹ ơi, cũng là tặng một chiếc điện thoại nhỏ màu hồng như vậy. Bà ấy cũng nói y như Lâm Vũ. Mẹ, có phải mẹ không? Có phải mẹ trên trời? Phải anh ta xuống đặc biệt bảo vệ con đi. Là mẹ. Mẹ để đèn trong phòng này nhấp nháy một chút. 3 giây sau mọi thứ như cũ.
Tô Thanh Tuyết thở dài một hơi. Tôi đang nghĩ gì vậy? Thật sự là, bụp một tiếng, đèn tắt rồi. Tô Thanh Tuyết, không sao. Cô đừng hoảng sợ, nhà nợ tiền điện sẽ có lại ngay lập tức. Vừa rồi có phải là giật mình không? Tôi đặt đệm lên sàn, tôi sẽ dọn giường trước, cô nằm nghỉ đi. Đúng lúc này, An Hữu điền lại cho Lâm Vũ. Lâm Vũ, anh đang làm gì vậy? Anh không thấy tin nhắn tôi gửi cho anh sao? Tại sao điện thoại đổ chuông lâu như vậy mà anh mới nhận? Ngày mai, bài tập trong phòng ngủ của chúng tôi, anh nhanh chóng làm cho tôi. Đó là vinh dự của anh. Đừng để tôi nói lần thứ hai. Nói gì đi, Lâm Vũ bây giờ không rảnh. Anh ta đang bận dọn giường cho tôi. Nói xong, Tô Thanh Tuyết liền cúp điện thoại. Lâm Vũ sau khi trải giường, hai người cũng tách ra chuẩn bị đi ngủ rồi. Vô tình cứu một cô gái yếu ớt bên sông. Sau mới biết cô ấy là người của giới xã hội đen. Vào buổi sáng, Tô Thanh Tuyết lại xuất hiện trên giường Lâm Vũ. Không phải chúng ta nói, cả đêm cách nhau 1m5. Lại mạnh mẽ như vậy. Đây là kế của ai vậy? Tô Thanh Tuyết, tỉnh ngay. Làm phiền cô thu tay lại. Ngủ thật thoải mái. Hít. Thơm quá, mùi này cũng thơm quá. Tô Thanh Tuyết đột nhiên mở mắt. Hai người bốn mắt đối mặt. Tại sao? Tại sao tôi lại là một cô con gái giàu có và đàng hoàng như vậy? Mỗi buổi sáng đều sẽ xuất hiện trong chăn Lâm Vũ. Điều này có hợp lý không? Tô Thanh Tuyết, nếu không cô xuống khỏi người tôi trước. Không được. Tuyệt đối không thể sống ở nhà này nữa. Sống tiếp thì không còn sự trong sạch nữa. Đến ký túc xá, tôi vẫn phải đến ký túc xá. Im lặng ăn xong, hai người ra khỏi cửa, đi bộ trên đường. Nhưng không ai mở miệng, giống một cặp cãi nhau. Lúc này một chiếc xe điện chạy qua có hai người ngồi trên. Lâm Vũ, nhìn kìa. Cô sao vậy? Đó không phải là một chiếc xe điện sao? Tôi nghĩ anh nên mua một cái. Tôi không cần cái đó. Làm ơn, chúng ta hãy mua một cái. Tô Thanh Tuyết với một đôi mắt đẹp nhìn chằm chằm anh ấy. Giống như trẻ con nhìn thấy quần áo và đồ chơi mới không được mua. Vậy thì không đi. Mua, tôi mua, còn không được sao? Nghe lời, chúng ta đi học trước được không? Mua ngay khi có tiền. Bạn nhỏ khác có chúng ta đều phải có. Mình bị sao vậy? Rõ ràng tối nay không ở nhà anh ta. Muốn anh ta mua xe điện làm cái gì? Cho dù anh ta mua thì mình có được ngồi đâu. Tôi còn vài việc phải làm. Tôi đi đây. Tối nay chúng ta về nhà nhé. Cái này dễ nói. Dù sao, tôi sẽ cho anh biết sau khi được quyết định. Nói rồi, Tô Thanh Tuyết quay người đi rồi. Lâm Vũ nhìn bóng lưng Tô Thanh Tuyết rời đi. Trong lòng lại rất không vui. Không dễ nói, sao lại không dễ nói? Không đi chỗ tôi thì đi đâu? Lẽ nào có bạn trai? Đột ni. Trong lòng anh ấy liền dâng lên một cảm giác không thoải mái. Chờ đã, tôi bị sao vậy? Ghen tị rồi, cô ta thích đi đâu thì đi. Tôi không phải cảnh sát Thái Bình Dương. Tôi quan tâm làm gì? Nếu không có tiền, làm sao tôi có thể mua xe điện cho cô ta? Kiếm tiền, phải kiếm tiền. Vô tình cứu một cô gái yếu ớt bên sông. Sau khi sống chung mới biết cô ấy là con gái của giới hắc đạo. Lê Phi Yến, cô mang nhiều cỡ nòng lớn như vậy làm gì? Và điều gì xảy ra với khẩu PG-30? Đây là trường học, lực lượng chiến đấu mạnh nhất. Chỉ là bảo vệ trường học. Đây là Long Quốc Vân Châu, không phải Myanmar Bắc của các cô. Myanmar Bắc của chúng tôi mới không cần những hàng cũ bị loại bỏ này được không? Gần đây chúng tôi đã giải quyết những kẻ lừa đảo đó. Đã dùng hết rồi, cho cơ khí và máy bay không người lái mới của Nha Môn rồi. Lão đại, đều chuẩn bị kỹ, không có hại gì. Dù sao người làm khó cậu chính là ông già nhà cậu. Thanh Long nếu thật sự ra tay, mấy khẩu này của tôi sợ là không đủ đâu. Ông ta không dám. Đừng xem ở Đông Nam Á là kẻ giàu mạnh.
Trong Long Quốc ông ta luôn phải kẹp đuôi làm người. Đến trường đột kích người kế nhiệm của Nha Mô. Ông ta điên à? Bây giờ cậu cứ kêu là ông ta còn không gọi ba nữa à? Mấy thứ này chướng mắt quá. Không thể dùng những thứ này ở Long Quốc, có thể qua kiểm tra an ninh tàu điện ngầm. Tôi cũng chuẩn bị rồi, tất cả đều là những thứ nhỏ nhặt, dễ sử dụng và tiện lợi, cậu có thể mang bên mình như món đồ chơi. Cậu gọi nó là đồ chơi, còn mang theo bên người. Không được. Cái này có được không? Trông như một sinh viên đại học. Đúng rồi, lão đại, tôi không đến, 2 ngày nay cậu trốn ở đâu? Một nhà người bạ. Vậy hôm nay cậu xuất hiện. Sau này là định sống mái với ông già rồi. Vậy sau này chúng ta sẽ ở trong ký túc xá này đúng không? Cậu không cần phải về nhà người bạn đó nữa. Tô Thanh Tuyết đột nhiên im lặng, không về nhà Lâm Vũ nữa. Lâm Vũ, giờ anh ta đang làm gì vậy? Không phải lại ở cùng với An Hữu Điền chứ? Không, là một người bạn, phải quan tâm đến anh ta. Lâm Vũ, anh đang làm gì vậy? Anh có rảnh không? Vừa kết thúc 2 tiết học. Tôi đang đi dạo trên phố sau. Phố sau có những gì? Cô chưa từng tới. Bây giờ tôi đang ở cửa hàng $10 ở phía sau. Nếu không cô đến tìm tôi sẽ đưa cô đi dạo phố sau. Lão đại, cô làm gì vậy? Tôi muốn đi mua sắm. Lão đại, tôi sẽ đi mua sắm với cậu. Không cần đâu, anh ta chỉ hẹn với một mình tôi. Bố à, ở chỗ này có gì mà dạo chứ? Chỉ vì cửa hàng $10 này thôi, cậu lại làm ra dáng vẻ. Giáo viên dẫn học sinh, đi thôi, đừng xem nữa. Bố, chúng ta phải đến lớp luật hình sự. Cậu đi trước đi, điểm danh giúp tôi đi đợi một cô gái. Cô gái, chúng ta có biết nhau không? Các cậu định đi đâu? Là đi về phía Bắc đến trung tâm mua sắm xem phim, hay là đến công viên giải trí ở phía Tây? Chơi ở đây, chúng ta sẽ đi dạo con phố này. Ở đây có gì để đi dạo? Nhìn thấy không, Tô Thanh Tuyết. Cậu biết bao nhiêu người ngồi ở cổng trường không? Muốn gặp cô ấy mà không thấy sao? Cô ấy đang tiến về phía chúng ta, đừng hoảng sợ. Cứ giả vờ như không có chuyện gì xảy ra. Tô Thanh Tuyết, để tôi giới thiệu cho cô. Đây là bạn cùng phòng của tôi Vương Điều Nhất và Tiểu Kiết Kiết. Các con trai, đây là bạn cùng lớp của chúng ta, Tô Thanh Tuyết của khoa máy tính. Tô Thanh Tuyết chính là cô gái được Lâm Vũ mời đi mua sắm. Đúng là không khoa học. Họ có thể tình cờ gặp nhau. Ví dụ như hội học sinh thường xuyên cùng nhau, mua đồ dùng văn phòng. Đúng, họ là bạn học bình thường. Măm. Không thể nào. Bỏ nhau ăn rồi. Lâm Vũ. Cậu ăn ngon như vậy sau lưng chúng tôi sao? Vô tình cứu một cô gái yếu ớt bên sông. Sau mới biết cô ấy là người giới hắc đạo. Ôi, thật ngọt ngào. Tô Thanh Tuyết, cửa hàng này vừa được cải tạo. Chắc chắn là nhân lực không đồng nhiều, có lẽ là thuê bán thời gian. Tại sao anh nhất định phải tìm việc bán thời gian? Để mua xe điện. Sáng không phải đã hứa với cô sao? Thực ra lúc đó tôi chỉ nói bừa thôi. Không phải thật sự muốn anh mua. Không được, anh đã hứa rồi. Bây giờ đây là một lời hứa giữa chúng ta. Làm sao cũng phải hoàn thành. Là lời hứa sao? Trái tim của Tô Thanh Tuyết như bị gì đó chọc. Từ nhỏ đến lớn, tiền luôn là thứ dư thừa nhất trên người Tô Thanh Tuyết. Lâm Vũ, bất kể anh ấy thích giày thể thao nào, xe thể thao, biệt thự hay du thuyền, tôi có thể mua cho anh ấy. Lâm Vũ hẳn là loại con trai có lòng tự trọng cao, đúng không, Lâm Vũ? Anh có thể cùng em đến cửa hàng này trước không? Không vấn đề gì. Tô Thanh Huyết gọi điện thoại cho Lê Phi Yến. Đến phố sau giúp tôi mua một quán trà sữa. Bao nhiêu cũng được, nhưng nó phải được thực hiện trong vòng nửa giờ. Hai người đến quán trà sữa.
Ông chủ, đầu tiên là sau khi cúi chào hai người thật sâu, tôi là chủ của cửa hàng này. Anh gọi tôi là Tiểu Bạch là được. Không dám, ông chủ Bạch, tôi là Lâm Vũ. Năm nay học đại học năm thứ 2. Lâm Vũ nhanh chóng cúi đầu trả lại. Tôi muốn hỏi ông chủ Bạch, cửa hàng của anh có vị trí nào có thể kiên trì không? Chủ tiệm, người pha chế, nhân viên, trợ lý bếp sau, nhân viên giao hàng, nhân viên thu ngơ, người mua, quản lý nhân sự, tất cả các vị trí này đều trống. Không biết anh chú ý đến vị trí nào? Người pha chế thường đi làm lúc mấy giờ? Mỗi ngày phải kiên trì bao lâu? Người pha chế kiên trì 1 giờ mỗi ngày là được. Thứ Bảy Chủ nhật không cần đến. Về phần mấy giờ đến, mấy giờ cũng được. Giờ làm việc của chúng tôi rất linh hoạt. Anh tự quyết định là được. Chúng tôi tính, vậy tiền như thế nào? Tô Thành Tuyết lặng lẽ đưa ra một ngón tay. Lão Bạch lại nhìn Tô Thành Tuyết. Thử hỏi Lâm Vũ. Lương hàng tháng 10, không tệ được không? Dù sao đây cũng là một cửa hàng nhỏ, cao quá tôi cũng không trả nổi. Mức lương hàng tháng 10 không vậy chúng ta trước tiên trả 1 vạn tệ. Chờ tôi mở cửa hàng này kiếm được tiền, tăng lương cho anh ngay khi mở cửa. Bạn học Lâm, anh có thể ủy khuất một chút không? Chẳng lẽ lão Bạch này thực ra là thế hệ thứ 2 giàu có hoàn toàn không hiểu thị trường. Đây có thể là đến đây để trải nghiệm cuộc sống. Nghe nói loại người này căn bản không thiếu tiền. Thay vì để những sinh viên đại học vô đạo đức khác hại anh ta, sao tôi không tự đến? Hai người ký hợp đồng, Lâm Vũ đặt bút xuống, 1 giờ mỗi ngày, 10.000 tệ 1 tháng. Tôi cảm thấy ấm ức và muốn cười. Còn một chuyện nữa tôi quên nói với anh rồi. Chẳng lẽ anh ta tự đào hố cho mình? Trong hợp đồng có cái gì sao? Tiền lương của chúng ta được trả trước. Hơn nữa là đặt cược 1 trả 3, có nghĩa là mặc dù anh vẫn chưa làm việc, nhưng tôi sẽ gửi cho anh 4 tháng lương mới. Mẹ kiếp. Nói xong lão Bạch cúi người đưa 4 vạn tệ tiền mặt. Tô Thành Tuyết không để Lâm Vũ biết, gật đầu với lão Bạch. Có tiền rồi, chúng ta mua xe điện đi. Thật à, thật tuyệt vời. 1 vỉ sữa, 1 hương vị dâu tây, chọn một cái đi. Em muốn dâu tây. Lâm Vũ, tên này, anh xấu chết được. Không được, đưa em cây kem của anh. Mau ăn đi, ăn xong chúng ta về nhà. Lâm Vũ có chút buồn cười nhìn Tô Thành Tuyết, trong lòng không khỏi nghĩ đến cái gì mà nữ thần Cao Lãnh. Là một người bạn nhỏ mà, một bạn nhỏ dựa vào vai mình mà thôi. Đi thôi, về nhà thôi. Em biết chúng ta sẽ làm gì không? Tất nhiên rồi. Lâm Vũ lái xe Fiat đưa hai người Tô Thành Tuyết trở về tiểu khu. Nhưng bị Lâm Yến Phi ngồi xổm trên mái nhà đeo tai nghe. Thật là chán chết. Bà đây đáng lẽ phải nằm trên một tấm nệm trị giá 4 triệu đô la. Chứ không phải ở đây. Mà nói chứ. Tất cả đều là Lâm Vũ bị anh làm hại. Lê Phi Ie chửi thề giơ kính viễn vọng quân sự công suất cao lên, hướng về cửa sổ nhà Lâm Vũ. Lâm Vũ giúp em tháo nắp chai đồ uống ra. Thanh Tuyết đến ăn dâu tây trước đi. Lão đại được huấn luyện chiến đấu từ nhỏ, dùng tay không mở súng. Bây giờ không mở được một cái nắp chai, bị thằng nhóc đó bón ăn. Còn nuốt nữa. Lão đại, khoảng cách của ông đâu? Con rào cản xã hội của cậu thì sao? Em biết chúng ta sẽ làm gì tiếp không? Tất nhiên rồi. Em tắm trước hay anh tắm trước? Thì, vậy để em tắm trước đi. Cùng Lâm Vũ ăn kẹo cao su ở cửa hàng 10 tệ. Đã thử viên bạch tuộc ở quầy thịt nướng, ở góc mua kẹo hồ lô, ăn khoai tây chiên ở tiệm bánh hamburger, cá nướng cay cho bữa tối. Lâm Vũ lại gọi cho tôi. Nước băng hạnh phúc. Khi Tô Thành Tuyết rơi vào ký ức, Lê Phi Yến trên sân thượng đã nghi ngờ cuộc sống rồi. Xong rồi, lão đại. Cậu là thiếu chủ của Chu Tước Đường và Bạch Hổ Đường. Sắp bị tên khốn Lâm Vũ này ăn sạch sẽ rồi. Mê mưng, không sao đâu. Giờ cô ấy muốn tới đây, phải lật một cái chăn dài 2 mét, cao nửa mét.
mới có thể rơi xuống giường của tôi. Một người đang ngủ có thể làm động tác cường điệu như vậy? Tuyệt đối không. Lâm Vũ, cái này đối với bạn bè có phải hơi vượt biên không? Làm thế nào để thay đổi điều này không còn bình thường nữa? Em không thể ăn được. Anh sẽ giúp em. Đây không phải là tình bạn thuần khiết, phải không? Còn ôm eo trên xe điện thì sao? Vậy thì bình thường hơn rồi. Không phải đều là vì an toàn sao? Không ôm chặt khi tăng tốc ngã xuống thì sao? À, vậy ngủ một giường có vượt quá giới hạn không? Cái này sao? Thật sự có chút không dễ nói lắm. Lâm Vũ rơi vào trầm tư, chuẩn bị nghĩ ra một lý do để giải thích chuyện này. Tô Thanh Tuyết cũng đang mong chờ. Hoàn toàn không. Em đổi ý đi. Nếu chúng ta là bạn, ngủ một giường có hợp lý không? Vậy đổi một cách suy nghĩ khác đi. Nếu chúng ta là bạn thơ, hai người bạn thân ngủ chung giường, có hợp lý không? Thật sự hợp lý sao? Hoàn toàn hợp lý. Miễn là hợp lý. Cho nên là một người bạn rất trong sáng. Hai người phong ẩn trái tim. Có gì phải sợ? Đúng vậy, chúng ta trong sạch, lương tâm không thẹn. Một mình trên mái nhà, trong tai nghe của Lê Phi Yến, hai người lại nhải tự lừa dối mình. Những tình bạn thuần khiết, lương tâm trong sạch không ngừng truyền vào tai Lê Phi Yến. Được, hai người thật sự vô tội. Mẹ nó, hai người rõ ràng là rắc đường đấy. Tôi là một sát thủ đấy. Thế mà bây giờ bị lý lẽ tình yêu của các người làm dối. Lúc này Nhạc Lão Tứ đang mang theo một nhóm đàn em, đang rời đi về hướng nhà Lâm Vũ. Lúc này âm thanh báo động trong điện thoại của Lê Phi Yến vang lên. Có rất nhiều người đến. Không thể đợi trong đêm. Họ thực sự không thể bình tĩnh được nữa. Em biết chúng ta sẽ làm gì không? Tất nhiên rồi. Anh. Tô Thanh Tuyết, sinh nhật của em vào tháng mấy? Sinh nhật em là tháng 1. Vậy em lớn hơn anh, như vậy sau này để chứng minh chúng ta vô tội, anh sẽ gọi em là anh Tuyết. Em thấy thế nào? Cho anh, sau này chúng ta sẽ là anh em. Vậy thì em sẽ coi anh là bạn thân. Em nên gọi anh là gì? Em thích gọi là gì? Vậy em sẽ gọi anh là em Vũ. Em Vũ, thật kỳ lạ phải không? Vậy em sẽ gọi anh là Lâm Lâm. Có hơi ghê không? Vậy em gọi anh là gì? Cuối cùng hai người thương lượng rất lâu, cuối cùng gọi bừa thành Tiểu Vũ. Em sẽ gọi anh là Tiểu Vũ. Anh thích cái tên đó không? Anh thích cái tên này quá. Lý Điên, tôi biết mà. Con chó điên là cô nhất định sẽ quay lại bảo vệ chủ nhân của cô. À, hóa ra là Nguyệt Lão Tứ. Ông vẫn chưa chết mà. Nói xong Lý Phi Yên chậm rãi lấy ra một quả bom. Má, Lý Điên. Đây là Vân Châu, là Long Quốc. Không phải Myanmar mà các cô muốn giết thì giết. Tôi khuyên cô đừng làm loạn. Nguyệt Lão Tử chết tiệt. Ông cũng biết đây là Vân Châu. Tôi tưởng ông nghĩ đây là Philippines của ông. Đầu tiên là 76 hội Thanh Long. Quả nhiên đều là một vố lớn. Đừng bốc đồng. Đây là trên đó nhưng vẫn chưa có quy định. Chúng ta bên dưới làm việc mà không ổn. Đại tiểu thư ở trên cũng không đẹp mặt. Sau này tên Thanh Long nào không có mắt và dám chạy vào tòa nhà này, trực tiếp coi là đang thách thức đối với Chu Tước Đường. Bây giờ thì cút hết đi. Lý Điên, cô nghĩ là cô sẽ ổn nếu cô chiếm tòa nhà này sao? Luôn có những nơi cô không thể bảo vệ. Chúng mày đem hiện trường liếm sạch sẽ. Nếu không thì không ai được sống. Lão Tiền, gần đây Vân Đại ngoại trừ tôi, có sinh viên chuyển trường nào khác không? Tôi nghi ngờ Thanh Long sẽ phái người vào. Chỉ có một mình cô.
Nhưng trong số giáo viên có một giáo viên nước ngoài, hôm qua vừa đến. Và những gì cô ta tình cờ vào dạy là hoa quả Lâm Vũ, nước mễ, dao, nhìn ảnh không giống dao. Trông quá đẹp, thân hình cũng tốt. Chắc là son môi, họ không dám chơi trực tiếp đâu. Muốn có một cô gái xinh đẹp. Muốn thông tin của chúng ta, Lâm Vũ là người lão đại muốn bảo vệ. Ôi chết tiệt. Lâm Vũ sáng sớm thức dậy, phát hiện Tô Thanh Tuyết, nữ thần của Vân Đại. Một bông hoa cao lãnh, lại xuất hiện trên giường của anh ấy. Cái này rốt cuộc là thân pháp gì? Chiến hoàng cường giả. Kinh khủng như vậy. Đau quá. Anh Tuyết, tỉnh lại đi. Trời sáng rồi. Tô Thanh Tuyết chậm rãi mở mắt. Lâm Vũ nhanh chóng che miệng của cô ấy. Đừng hét lên. Em hét lên như vậy, hàng xóm sẽ báo cảnh sát. Đặt chân xuống từ từ. Bỏ tay ra từ từ. Đặt tay ra sau đầu. Được rồi, hít thở sâu và bình tĩnh. Sau khi Lâm Vũ và Tô Thanh Tuyết rửa mặt xong, hai người lái xe điện chạy đến trường. Trong khi đó, Lê Phi Yến lặng lẽ lẻn vào nhà Lâm Vũ, lại thấy những thứ trong phòng ngủ chính. Sốc toàn tập. Lâm Vũ, cha mẹ anh ta còn nói với anh ta, hai người ở châu Phi làm ngành thời trang. Vẫn nghèo. Xem ra thân phận Lâm Vũ này cũng không đơn giản đâu. Em biết chúng ta sẽ làm gì không? Tất nhiên rồi. Bố, có phải bố yêu đương với Tô Thanh Tuyết không? Cậu đã dùng thủ đoạn vô liêm sỉ gì để có được cô ấy? Nói đi. Tôi muốn tiến bộ quá. Lúc này một cô gái nước ngoài xinh đẹp đến mức phạm luật, bước những bước chân mê hoặc lắc lư bước vào. Ôi, Tô Thanh Tuyết cuối cùng cũng có đối thủ rồi. Cô ta có gì chứ? Dám làm đối thủ với anh Tuyết của tôi. Xin chào, tôi tên là Catherine. Học kỳ này, tôi sẽ là giáo viên tiếng Anh nước ngoài của mọi người. Tên tiếng Trung của tôi là Phùng Vãn Hạ. Các em cũng có thể gọi tôi là Hạ Hạ. Rất vui khi được học cùng mọi người. Nói xong rồi. Tôi cũng muốn nghe mọi người tự giới thiệu. Nói xong ánh mắt của cô ta nhìn về phía Lâm Vũ. Lâm Vũ, phải không? Dựa trên nhiều năm kinh nghiệm chuyên môn của tôi, cậu sắp yêu tôi rồi đấy. Ha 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 ha. Bắt đầu từ ai? Em, giáo viên, để Kiết Kiết nhỏ lên. Nếu đã như vậy, vậy thì em đi. Hả? Nói đi. Nói, em thích chơi bóng rổ đi. Và tôi giả vờ ngạc nhiên. Tôi cũng thích bóng rổ. Nhện vàng, 5 triệu này của anh rất dễ kiếm. Giáo viên, tên tôi là Lâm Vũ. Nói xong rồi, Lâm Vũ, nói chuyện với em được tính phí theo số lần. Có gì khác không, chẳng hạn như sở thích? Không có sở thích. Tiểu Kiết Kiết à, em biết Lâm Vũ có sở thích gì không? Thích chơi bóng rổ. Quá tốt, tôi cũng thích chơi bóng rổ. Thêm thông tin đi. Có thời gian chơi bóng cùng nhau. Xin lỗi cô giáo, em không muốn đấu với cô. Tại sao? Bởi vì em quá chuyên nghiệp. Em, Lâm Vũ, nhà vô địch ghi bàn của đội đại học. Nhà vô địch Tây Nam CBA. Siêu ma VB, đánh với cô. Bạn học Lâm không cho thông tin. Hẹn một trận bóng cũng không đi. Em như vậy, giáo viên sẽ buồn đấy. Giáo viên, tốt nhất cô nên thay đổi. Lúc nào cũng buồn. Người lớn phải quản lý tốt cảm xúc của mình. Đừng luôn bị người khác dẫn dắt. Cô cũng không phải là lừa. Lần đầu tiên trong sự nghiệp, Phùng Vãn Hạ không lấy được số điện thoại của con trai. Khi tan học, cô ta buồn bã rời khỏi lớp học. Tan học, Lâm Vũ nhận được tin nhắn của Tô Thanh Tuyết, hẹn ăn tối với một người bạn ở phố sau. Bạn của Tô Thiên Tuyết không biết là nam hay nữ. Đừng là đàn ông. Hesi, ngôi đền nhỏ này của nhà tôi cuối cùng không thể ở lại. Liệu Tô Thanh Tuyết có rời đi không? Một nhà hàng lẩu ở phố sau. Tô Thanh Tuyết và bạn của cô ấy vẫn chưa đến. Tuyệt đối đừng là đàn ông.
Lâm Vũ đang cầu nguyện ngẩng đầu lên, đúng lúc thấy Tô Thanh Tuyết đến gần, bên cạnh cô ấy là một cô gái. Anh Tuyết, anh ở đây. Cô ấy tên là Lê Phi Yến, là bạn tốt của em, Lâm Vũ. Hai người nói chuyện trước, em đi nghe điện thoại trước. Nói xong cô ấy quay người đi, cứ để hai người hoàn toàn không quen biết nói chuyện. Xin chào, tôi là Lâm Vũ. Lê Phi Yến kiêu ngạo nhấc chân, quay đầu đi chỗ khác, cười lạnh. Lâm Vũ hoàn toàn không nói nên lời, ánh mắt không ngừng nhìn Lê Phi Yến. Đột nhiên phát hiện hình xăm trên người cô ấy, liền nói: Phi Yến, hình xăm này đẹp quá. Vừa nhìn là biết có câu chuyện. Tôi muốn biết, cô có thể nói một chút không? Tôi, Lê Phi Yến đã thấy rất nhiều sự đời rồi. Với dáng vẻ của anh không nghĩ tôi chỉ cần một lời khen bình thường thì có thể rút ngắn khoảng cách. Phát hiện Lâm Vũ đối diện, bày ra một tư thế lắng nghe, nhìn chằm chằm vào bản thân với một ánh mắt vô cùng ngưỡng mộ. Anh thật sự muốn nghe. Tôi hiếm khi thấy một tâm hồn thú vị như cô. Vì vậy, tôi muốn biết mọi thứ về cô. Linh hồn thú vị. Người đàn ông này hiểu tôi. Em biết chúng ta sẽ làm gì không? Tất nhiên rồi. Anh. Hình xăm này của tôi là do chính lão đại tự xăm. Anh có thấy lạ không? Hình xăm không phải là muốn xăm gì thì xăm sao? Này, để tôi nói với anh, đó đều là người bình thường. Chỗ chúng tôi sao có thể giống nhau? Có thể xăm gì phụ thuộc vào thân phận của anh trong băng đảng. Tầng lớp thấp thì in cá mập sơn quỷ, tầng lớp cao thì in mạnh hộ mộ đan. Còn tôi thì lợi hại hơn. Tôi được lão đại in hình vân trung dạ khởi chỉ thiên cương. Đây là cách đối xử dành cho những người thân tín. Cả băng chỉ có mình tôi. Tôi nói cho anh biết, đây là bút của Tư Mã đại sư. Hình xăm đơn thuần nhất. Nè, chặn thử đi. Cái đó, không phải là điều này không phù hợp phải không? Lê Phi Yến nắm lấy tay Lâm Vũ, cứ ấn lên vai mình. Có gì không phù hợp? Cái này, còn cái này anh trực tiếp đưa tay chạm vào. Ha ha. Nhanh quá, mối quan hệ của chúng ta phát triển quá nhanh. Đã đủ quen để bắt đầu chạm vào nhau chưa? Hai người đang kéo nhau, bên cạnh có một tiếng cười nhạo. Lúc này một đại ca đầu trọc đi đến. Em gái xăm mình là người xã hội rồi. Đến gặp anh trai đi. Này anh bạn, anh đã bao giờ mua bảo hiểm tàn tật cho mình chưa? Sao lại không hiểu tiếng Long Quốc? Em gái này kinh quá. Phi Yến Lỗ đại sư từng nói, một cô gái tuyệt vời như cô, mọi người đều rất cảm động. Và điều cảm động nhất là khoảnh khắc cô dừng lại. Thôi nào. Lỗ đại sư thật sự nói vậy. Phía bên kia của nhà hàng lẩu, Tô Thanh Tuyết cúp điện thoại, tâm sự nặng nề trở về tìm Lâm Vũ và Lê Phi Yến. Thực ra Tô Thanh Tuyết biết rõ hơn ai hết, hai người này không thể làm bạn được với tính cách Lê Phi Yến. Hy vọng cô ấy có thể hòa thuận với Lâm Vũ. Nhìn hai người nói chuyện cười đùa, Tô Thanh Tuyết kinh ngạc đi tới trước mặt hai người. Các người nói chuyện rất vui vẻ. Vui chứ, lão đại phải nói. Thẩm mỹ Lâm Vũ rất tốt, anh ta hiểu tôi. Anh hiểu cô ấy. Phải, tôi hiểu, đúng, anh ta hiểu tôi. Hai chúng tôi rất giống nhau ở nhiều chỗ. Sao? Lâm Vũ, anh cũng thích dùng súng máy Gatling, bắn người ta thành tổ, sau đó ném xác cho qua ăn. Tiểu Vũ, khoa của anh gần đây có một nhà ngoại giao. Đúng rồi, hôm nay còn đi dạy, làm sao em biết được? Người này đẹp không? Lâm Vũ nghiêng đầu suy nghĩ, sau đó lấy ảnh mà chụp từ trong lớp của Phùng Vãn Hạ cho hai người xem. Lê Phi Yến và Tô Thanh Tuyết với biểu tình đều trở nên ngưng trọng. Hai người nhìn nhau. Tô Thanh Tuyết nói Phi Yến, chúng ta đi lấy nguyên liệu nhỏ. Cậu cảm thấy Phùng Vãn Hạ do bên kia phải tới phải không? Tôi không biết, tôi chưa từng thấy người này. Nhưng trông đẹp thế này không phải là dao đâu.
Chắc là son môi. Tô Thanh Tuyết rất đau đầu. Dao có nghĩa là kẻ giết người. Son môi có nghĩa là phụ nữ đẹp. Ý nghĩa của Lê Phi Yến rất rõ ràng. Cô gái tóc vàng là do Thanh Long hội phái đến để cầu dẫn Lâm Vũ, dựa vào tin tức của chính mình. Vậy ấn tượng của anh về giáo viên nước ngoài mới đó thế nào? Em muốn nghe sự thật. Tô Thanh Tuyết gật đầu. Trong biểu cảm đã mang theo một chút cảnh tượng mà bản thân không để ý. Anh có ấn tượng kém với cô ta. Không vui ngay từ cái nhìn đầu tiên. Dù sao cũng rất phiền phức. Tại sao? Lớp chúng anh có một tên ngốc. Cậu ta nói giáo viên nước ngoài này trông có thể so sánh với anh Tuyết. Đây là lời nói của con người sao? So với em, cái cô nước ngoài đó không thể sánh bằng. Có thể so sánh với em sao? Tiểu Vũ, em đâu có đẹp như anh nói. Em là người đẹp nhất. Là đệ nhất. Ngọc Hoàng Đại Đế đến rồi, anh cũng sẽ nói như vậy. Anh Tuyết, thực ra vừa rồi anh muốn hỏi, Lê Phi Yến này đến để đưa em đi sao? Sau này em không ở nhà anh nữa à? Sao lại thế? Anh hiểu lầm rồi, cô ấy chỉ đến ăn cơm với em thôi. Em sẽ không đi đâu. Em biết chúng ta sẽ làm gì không? Tất nhiên rồi. Anh. Vậy tối nay chúng ta sẽ ngủ như hôm qua, bên trên và bên dưới. Nhưng nếu em lăn xuống và đập vào anh thì sao? Vậy thì có lẽ bác sĩ phải xem khám rồi. Nếu không anh cũng lên giường ngủ đi. Dù sao em cũng sẽ ngã. Vậy thì cả hai chúng ta đều không an toàn. Sao anh không lên đây? Chúng ta cùng ngủ nhé. Lâm Vũ nghĩ đến Tô Thanh Tuyết, liền sẽ cảm thấy nóng và khô. Tôi và cô ấy là bạn bè trong sạch. Tôi không thể nóng như vậy được. Được thôi. Vậy là quay lại đêm đầu tiên. Được. Chúng ta ở ngay giữa cách nhau một cái chăn. Cái đó, chăn cũng không cần cách nhau nữa. Bởi vì em chắc chắn sẽ đá rơi nó. Chúng ta ngủ như vậy đi. Ngủ như vậy đi. Làm sao anh có thể ngủ được? Đúng vậy, chúng ta trong sạch. Chúng ta có lương tâm trong sáng ngủ cùng nhau có sao? Sao? Anh sợ à? Anh Tuyết, chúng ta cứ thế ngủ cùng nhau đi. Anh ngủ chưa? Lâm Vũ, có một việc muốn hỏi anh. Anh Tuyết, tôi vẫn chưa ngủ đâu. Hồi nhỏ anh có bị đánh đòn không? Tất nhiên rồi. Cảm giác bị đánh là như thế nào? Trong khi đó, một phòng ngủ ở tầng đối diện, Lê Phi Yê thiếu kiên nhẫn đặt tai nghe nghe trong tai xuống. Đổ một ngụm bia. Nửa đêm, hai người cứ để bà đây nghe cái này đi. Sau khi nói chuyện, hai người có thể ngủ được. Còn tôi thì sao? Làm sao tôi có thể giải quyết một mình? Hãy tưởng tượng hai người đó đang nằm trong phòng ngủ. Cô ấy chỉ cảm thấy toàn thân nóng lên. Mẹ kiếp, lúc này một mình trong đêm khuya. Có vẻ như có một số điều không thể tránh được tối nay. Bay đi. Buổi sáng trong đầu Lâm Vũ đã nghĩ xong rồi. Khi anh ấy và Tô Thanh Tuyết thức dậy sẽ thấy rất nhiều cảnh. Nhưng khi anh ấy không thể chờ đợi để mở mắt, phát hiện Tô Thanh Tuyết cư xử tốt. Khi nằm bên cạnh anh ấy một cách trang nghiêm, anh ấy lập tức như trút được gánh nặng, hơi thất vọng thở phào nhẹ nhõm. Không thể nào, ngủ thật thà như vậy. Thậm chí còn không lật thân. Lúc này Lâm Vũ bỗng nhiên nghe thấy trong miệng Tô Thanh Tuyết nói gì mơ hồ. Cô ấy nói cái quái gì vậy? Không nghe rõ. Lâm Vũ chậm rãi cúi đầu muốn nghe. Nhưng lúc này, Tô Thanh Tuyết bỗng mở mắt. Trong lúc bối rối, nhào vào người Tô Thanh Tuyết. Tô Thanh Tuyết cũng trơ mắt nhìn thấy Lâm Vũ hung hăng đè lên người mình, mà miệng của anh ấy cũng đang ấn vào miệng của mình. Trước bàn ăn, Lâm Vũ sắp rơi nước mắt rồi. Anh Tuyết, em tin anh đi, anh không phải kẻ biến thái. Anh thật sự không cố ý hôn em. Anh thề bằng nhân cách của mình. Anh, Lâm Vũ đang sợ hãi. Nếu như Tô Thanh Tuyết thật sự coi tôi như một kẻ biến thái, không bao giờ về nhà này nữa, chẳng phải tôi sẽ không bao giờ gặp lại cô ấy nữa sao? Không thể nấu ăn cho cô ấy nữa, cũng không thể lái xe điện, đưa cô ấy đi ăn kem. Ngay cả bạn bè cũng không làm được. Anh Tuyết, anh thật sự không phải là biến thái. Em có thể tin anh không? Tất nhiên là em tin mà. Anh biết em không tin. Em tin mặt Lâm Vũ.
Em tin từ đầu đến cuối. Thực ra lúc này em hơi xấu hổ. Không nói chuyện. Không phải vì không tin anh. Thực ra việc này cũng trách anh. Trước đây em đã ngủ rất ngon. Anh không nên tò mò như vậy. Được rồi. Anh đã giải thích cả buổi sáng rồi. Ăn cơm đi, chúng ta là bạn tốt mà. Em tin anh, tin cả đời. Em biết chúng ta sẽ làm gì không? Tất nhiên rồi. Anh là đội chủ lực của đội bóng rổ trường. Buổi chiều vừa đến sân bóng rổ, còn chưa thay quần áo thì nghe thấy có một cô gái đang gọi. Tiểu Lâm, đang chơi bóng rổ à? Trinh Lâm, tiết này của cô cũng là tiết thể dục sao? Không, tôi trốn học. Có chuyện gì mà khiến Trình đại sư không ngồi yên được vậy? Tất nhiên là vì anh. Trình Lâm cười hì hì, đưa một tách trà sữa đến trước Lâm Vũ. Lâm Vũ cùng không khách sáo, uống luôn. Tiểu Lâm tử, cậu cắt tóc ngắn rồi. Mê mông, sạch sẽ, gọn gàng. Đúng là loại chị thích. Thuốc kích dục trong tách trà sữa này tôi bỏ vào cũng hời nhỉ. Trình Lâm với cái gì cũng tốt, chỉ là thích trêu chọc người. Rõ ràng là trò đùa thuần khiết đầu tiên được cả trường công nhận. Nhưng cái lời này... Đùa cậu đấy. Tại sao tôi lại đánh thuốc cho cậu chứ? Dùng thân hình mạnh mẽ của cậu. Nếu uống thuốc nữa, người chị này làm sao có thể chịu đựng được? Phòng trên ban công cách đó không xa, hai người nhìn chằm chằm vào hai người, nhăn mày. Ồ, không phải anh ta nói chuyện với cô gái khác rất tốt sao? Có vẻ. Hay là cách của cô không đúng? Cách của tôi không có vấn đề gì. Quá trình không thông qua có gì to tát. Cuối cùng có thể lấy được thông tin là được rồi. WeChat không được. Tôi sẽ nhảy sang bước thứ hai. Chơi bóng rổ trực tiếp với anh ta. Nhện vàng, ở đây xem kỹ nhé. Trong vòng 10 phút, tôi để cái tên Lâm Vũ. Hoàn toàn yêu tôi. Trình Lâm hôm nay rất vui vẻ. Hôm qua cô ta đã cùng bạn Tiểu Kiết Kiết đã xác nhận rồi. Lâm Vũ của thật đã chia tay với An Hữu Điền năm thứ nhất. Mọi người đều nghĩ tôi thích bóng rổ. Bóng rổ có gì để xem? Tôi thích là Lâm Vũ cơ. Trình Lâm vừa ngẩng đầu lên, vừa đúng lúc nhìn thấy một người đẹp hướng về phía cô ta và Lâm Vũ. Lâm Vũ, tôi có chút không ngờ cậu lại đẹp trai như vậy. Nhưng chơi bóng tệ vậy á? Kỹ năng tôi không tốt. Người đẹp, Lâm Vũ, là chủ lực của đội trường chúng tôi. Khu vực truyền hình chiếu cảnh MVP đó. Nếu anh ấy có vấn đề về thận tôi còn thấy đúng. Cô nói anh ấy chơi bóng rổ có vấn đề, tôi thật sự không tin. Vậy cậu có thể ở đó ném chúng không? Chụp chính xác. Một giỏ 14 mét. Vậy còn có thể gọi là bóng rổ không? Đó gọi là ném linh tinh đấy. Trước khi một giây là đến. Cuộc thi nghiêm túc, ai sẽ đến từ đầu kia? Phùng Vãn Hạ nhặt một quả bóng rổ lên và nói, nếu tôi có thể ném chúng vạch nặng. Buổi trưa hôm nay cậu ngoan ngoãn cùng chị gái đi ăn cơm. Nếu tôi không trúng, học kỳ này cậu không cần phải tham gia lớp học của tôi nữa. Trực tiếp tính lạc, cậu đều thông qua. Có dám so? Giáo viên Hạ, cô nghiêm túc đấy à? Đúng vậy. Được rồi, tôi sẽ để cô ném trung tuyến 3 lần. Chỉ cần vào một lần là cô thắng. Nhưng cô Phùng, cô chắc cô ném chúng chứ? Ở đây, nhìn kỹ, bóng rổ vẽ một đường cong đẹp. Sau đó ổn định ném chúng. Thấy chưa? Ai là nghiệp dư? Ai là chuyên nghiệp? Ai mới là lão đại của Vân Đại? Bây giờ trong lòng có biết không? Vậy chưa chúng ta đi đâu ăn cơm đây? Nhìn tin nhắn Lâm Vũ vừa gửi đi, trong mắt Tô Thanh Tuyết hiện lên một tia thất vọng. Sao vậy lão đại? Ai lại làm cậu giận? Không có gì. Lâm Vũ nói anh ấy có một bữa trưa với bạn bè, không ăn cùng tôi nữa. Bạn bè của Lâm Vũ. Lê Phi Yến hơi mơ hồ, quay đầu lại, cô ấy nhanh chóng lấy điện thoại ra, chỉ thấy một người tên là Lâm Vũ liên tục nhấp nháy. Lão đại, cái cô gái nước Mỹ cướp người của cô rồi. Vô tình cứu một cô gái yếu ớt bên sông. Sau khi sống chung mới biết cô ấy là lão đại của giới xã hội đen. Lâm Phi Yến, sao cậu có thể lén theo dõi Lâm Vũ?
Anh ấy là bạn tốt của tôi. Lão đại, tốt hơn hết cậu nên xem cái này trước khi đi đến kết luận. Bạn thân của cậu có vẻ không thành thật lắm. Trên màn hình Lâm Vũ đang cùng một cô gái tóc vàng, giống như một cặp tình nhân, đặc biệt là son môi. Cô ta nhìn rất thân thiết với Lâm Vũ, dán lên người anh ấy. Góc mắt và lông mày, nụ cười quyến rũ. Lão đại, tôi nhớ hôm qua anh ta vẫn cứ nói anh ta rất ghét người này. Vì vậy, cách anh ta ghét một người chỉ là ngốc nghếch cùng nhau đi mua sắm ăn cơm thôi. Vì vậy, lão đại, sao cậu lại tức giận ở đây chứ? Người của cậu bị trộm rồi đấy. Lý Phi Yến, chúng ta đi thôi. Giết con đĩ nước mẹ đó đi. Giáo viên Phùng, kỹ năng bóng rổ của cô luyện ở đâu? Tại sao cậu luôn chú ý đến bóng rổ? Có phải không có quả bóng nào khác trên người tôi khiến cậu hứng thú sao? Cô Phùng, cô, không đợi Lâm Vũ nói xong, Phùng Vãn Hạ liền nói trước. Anh muốn nói. Trông tôi giống một cô gái hư, đúng không? Lâm Vũ, cô gái tốt phải trân trọng. Gái hư đừng lãng phí nhé. Phùng Vãn Hạ nhìn Lâm Vũ đang xấu hổ. Ok. Bây giờ nhịp điệu đã hoàn toàn ở bên mình rồi. Không có đứa trẻ nào cứ khóc. Làm sao ai có thể tiếp tục thua? Lần này nhất định là tôi thắng. Lợi thế ở tôi. Lâm Vũ, tôi thừa nhận sự lạnh lùng của cậu hấp dẫn tôi. Nhưng vì tôi đã bị thu hút bởi cậu. Cậu có phải có thể thư giãn một chút không? Không cần phải căng thẳng như vậy nữa. Con trai đừng lúc nào cũng cứng rắn như vậy. Mềm mại cũng rất dễ thương. Chó sói nhỏ đỏ mặt rồi, Lâm Vũ. Ánh mắt của cậu đã sớm phản bội cậu rồi. Cậu đã yêu tôi rồi. Lâm Vũ, cậu trốn cái gì? Thành thật mà nói, cậu đã bao giờ thấy ai đẹp hơn tôi chưa? Giáo viên, có khả năng nào? Tôi thấy loại người đó mỗi ngày. Vậy, cô gái xinh đẹp mà cậu nhìn thấy mỗi ngày có liên quan gì đến cậu? Lâm Vũ đã rơi vào bẫy do Phùng Vãn Hạ đặt. Vô thức, phải nói về tình hình của Tô Thanh Tuyết. Cô ấy là bạn tôi. Bạn, vậy Lâm Vũ, chắc cậu biết rõ bạn của mình lắm. Chắc cậu cũng biết rõ gia cảnh của cô ấy, biết sở thích của cô ấy, biết chuyện gì đã xảy ra với cô ấy gần đây phải không? Lâm Vũ ngơ ngác, vô tình phát ha. Phùng Vãn Hạ nói những này anh ấy lại đều không biết. Anh không phải không biết gì chứ? Phùng Vãn Hạ kinh ngạc nhì, dường như nghe được một chuyện vô cùng buồn cười. Im lặng rất lâu, Lâm Vũ biện lua. Tất nhiên là tôi biết. Vậy thì hai người càng không thể là bạn. Phùng Vãn Hạ trực tiếp ngắt lời anh ấy. Một sinh viên đại học phải dựa vào làm việc để kiếm chi phí sinh hoạt, và một cô con gái giàu có. Hai người ở thế giới khác nhau là bạn bè. Bạn bè chỉ là mong muốn của anh. Mọi người có thể nghĩ anh không xứng đáng. Có lẽ cô ấy chỉ lợi dụng anh, cho nên mới không chịu nói gì với anh. Sắc mặt Lâm Vũ lập tức trở nên vô cùng khó coi. Phùng Vãn Hạ mỉm cười trong lòng, tự mình tiếp tục nói. Thực ra, bạn bè còn quan trọng hơn cả tình yêu. Lâm Vũ, tôi nghĩ chúng ta là bạn. Em biết chúng ta sẽ làm gì không? Tất nhiên rồi. Anh. Lâm Vũ, tôi nghĩ chúng ta chỉ là bạn thôi. Gia đình bình thường, muốn ở cùng nhau, nhưng không tìm thấy tay cầm. Mỗi bước đều vấp ngã. Yêu bóng rổ, từ nhỏ đến lớn. Đổ mồ hôi vô số, nhưng thiếu tài năng thực sự. Cuối cùng phát hiện căn bản không thể làm như vậy để kiếm sống. Rất yêu nghiêm túc. Trái tim sắp bị móc ra rồi. Cuối cùng đổi lại chỉ là phản bội. Này, Lâm Vũ, tôi đang nói về bản thân mình. Sao sắc mặt của cậu lại xấu thế? Nhìn chằm chằm vào khuôn mặt đã nhợt nhạt của Lâm Vũ, Phùng Vãn Hạ thở dài. Chẳng lẽ cuối cùng cậu cũng nhận ra rồi? Không phải sống dưới một mái nhà là bạn bè. Cậu cũng nghĩ muốn làm bạn thì phải là cùng loại người chứ. Lâm Vũ, nếu cậu là cá, làm sao có thể nói chuyện với chim ở biển sâu? Lâm Vũ lập tức sững sờ, chim và cá không thể làm bạn được. Nhưng lần này anh ấy không có tránh thoát. Quá dễ dàng, xong rồi. Vẻ mặt của Tô Thanh Tuyết hình như bị đấm vào tim.
Bây giờ trong lòng cô ấy vô cùng đau đớn. Lão đại, tôi không muốn thừa nhận điều đó. Nhưng son môi đó nói đúng trọng điểm rồi. Cô gái nước ngoài này rất giỏi nói trong lòng người ta. Lâm Vũ không trụ nổi nữa rồi. Đây là cách sử dụng thông thường của son môi. Tìm một lỗ hổng tâm lý. Và cùng một dòng đồng cảm liên tục tiếp tục rút ngắn khoảng cách. Sau đó, Tô Thành Tuyết bây giờ rất muốn chạy đến cửa hàng đó, nói với Lâm Vũ, đừng nghe người này nói bậy. Nhưng cô ấy đột nhiên cũng phát hang. Mặc dù hai người mỗi ngày cùng nhau ăn cùng nhau ở chung, nhưng những sự thật đó, bí mật thực sự của mình, cô ấy chưa bao giờ nói với Lâm Vũ. Lâm Vũ không biết gì về con người thật của mình. Lâm Vũ đột nhiên mở miệng, ngữ điệu hơi kích động. Đó không phải là cách tôi nhìn nhận vấn đề này. Mọi người không nên phân loại theo số tiền họ có. Mẹ tôi đã dạy tôi như thế từ nhỏ. Tô Thành Tuyết, em ấy nhất định cũng cảm thấy như vậy. Cho nên chúng tôi mới là Phùng Vãn Hạ. Với nụ cười, ha ha, đợi đã. Hóa ra người mà cậu đang nói đấy chính là thiên kim gia đình nổi tiếng Tô Thành Tuyết. Đây cũng là lời xảo rỗng, con chó sói nhỏ thật đơn giản. Không có thách thức. Tô Thành Tuyết sao? Đó thực sự là người giàu nhất trong số những người giàu. Quý tộc trong giới quý tộc. Lâm Vũ, cậu với người lái du thuyền vòng quanh thế giới. Người mua đảo ở Thái Bình Dương là bạn. Cậu chắc chứ? Tôi chắc. Giáo viên Phùng, cô đã bao giờ nghe một câu nói cũ của Long Quốc chưa? Những người giàu có không phải là bạn bè. Cùng nhau khổ nạn mới là bạn. Tôi thực sự không biết hoàn cảnh gia đình thực sự của Tô Thành Tuyết. Tôi không biết em ấy có bao nhiêu hòn đảo ở Thái Bình Dương. Nhưng tôi biết cô ấy đang gặp rắc rối. Trên người cũng không có tiền. Và tôi đang có cùng khó khăn với em ấy. Vậy chúng ta là bạn. Bạn bè thực sự. Đơn giản vậy thôi. Sắc mặt Phùng Uyển Hạ lập tức ngưng lại. Lê Phi Yên đang nghe lé, ngơ ngác. Và sự phấn khích mà không thể che giấu sinh ra từ mắt Tô Thành Tuyết. Nói hay đấy, Lâm Vũ, em quả nhiên không nhìn nhầm anh. Lúc này trong tai nghe truyền đến lời cười lạnh của Phùng Vãn Hạ và nói, Lâm Vũ, tôi nghe nói Tô Thành Tuyết là một người rất lạnh lùng. Lúc nào cũng lạnh nhạt, không quan tâm mọi thứ, không nhìn người khác lấy một lần. Nghe nói ánh mắt cô ta nhìn người giống như đang nhìn một đống rác vậy. Mọi người nói, đó là một người vô cùng khốn nạn. Lão đại, có gì nói đấy? Người ta kiểm tra lý lịch này vẫn rất chính xác. Không phải, em ấy không phải như vậy, Tô Thành Tuyết. Em ấy không khinh thường ai cả. Em ấy chỉ cô đơn thôi. Giáo viên Phùng đã gọi món xong rồi, buổi trưa cũng hết rồi, cô ăn từ từ, tôi đi đây. Lâm Vũ. Ý cậu là sao? Anh Tuyết là bạn của tôi không muốn với người nói xấu bạn tôi. Cùng nhau ăn cơm, tạm biệt. Phi Yến sau này không được phép theo dõi lén Lâm Vũ nữa. Hãy tháo dỡ tất cả các thiết bị giám sát anh ấy ngay lập tức. Lâm Vũ quá hiểu tôi rồi. Em biết chúng ta sẽ làm gì không? Tất nhiên rồi. Anh. Tô Thành Tuyết nhìn Lê Phi Yê, hơn 20 thiết bị nghe được tháo ra từ nhà Lâm Vũ. Cảm giác như bầu trời đang sụp đổ. Tất cả đã lấy lại hết chưa? Còn bao nhiêu cái chưa tháo dỡ? Rồi, đó là một công việc lớn. Mẹ nó, trong nhà Lâm Vũ còn có hơn 20 máy nghe lén. Trên giày còn có 9 bộ định vị. Bây giờ bà đây coi như phải tháo dỡ rồi. Phi Yến, cậu đi đâu vậy? Bên trong giày Lâm Vũ còn có 9 bộ định vị. Tôi đi tháo dỡ. Lâm Vũ vừa về đến nhà, vừa vặn đã nghe hết mấy câu đối thoại của hai người. Hai người đang làm gì vậy? Đang theo dõi tôi à? Lâm Vũ từ từ đi đến bên cạnh máy nghe đã tháo ra, nhìn các dụng cụ trên mặt đất và nói, em có nhớ sáng nay em đã nói gì không? Em nói em tin, em sẽ tin cả đời. Đó là như vậy sao? Lâm Vũ, chuyện này đều là do tôi tự chủ làm. Lão đại không biết. Tôi tự làm tự chịu. Xin hãy nhấc chân lên. Tất cả đều rất đắt. Thành thật mà nói, anh Tuyết, bây giờ em có gặp nguy hiểm không? Tô Thành Tuyết sửng sốt. Không nguy hiểm. Giờ em đã an toàn. Lâm Vũ rõ ràng là nhẹ nhõm. Sau đó anh ấy không nói chuyện nữa, im lặng cởi giày. Tìm một cái búa, nghiên cứu thiết bị định vị của Lê Phi Yê. Tôi sẽ tháo dỡ. Cái này tôi chuyên nghiệp. Anh đẹp trai, nghỉ chút đi. Nhìn này, anh đang đổ mồ hôi. Anh đẹp trai như anh đổ mồ hôi quá sexy.
Huyết áp tôi nhìn thấy đều tăng lên. Vì vậy, anh nghỉ ngơi một chút. Lâm Vũ không vui nhìn cô ấy. Quay người đi tới phòng khách, ngồi ở trên ghế sofa. Lúc này Lê Phi Yến nhanh chóng kéo Tô Thanh Tuyết, nhét qua 2 vé xem phim. Không phải lão đại đều nói muốn làm lành sau khi cãi nhau. Ngoài việc kết hợp thì cùng nhau xem phim là được mà đúng không? Hạnh đi. Cầm vé xem phim ngồi xuống bên cạnh Lâm Vũ. Tô Thanh Tuyết nhìn anh ấy một cái. Vừa định nói chuyện, Lê Phi Yến đột nhiên đi tới. Ông chủ, hai người nói về hai người. Tôi đã tháo. Hai người quay người vào bếp. Sếp chờ thêm một chút. Hai người nói về hai người, không cần quan tâm tôi. Trong ánh mắt kinh ngạc của hai người, Lê Phi Yến lại lần lượt tháo dỡ camera trong bếp. Hay lắm. Lắc nhiều vậy. Tôi chỉ muốn hỏi, tôi có một quả bom hạt nhân trong tay. Hay là đánh cắp chiếc nhẫn của Thanossi? Cô thực sự tôn trọng tôi đấy. Hi. Đây không phải là điểm mù sao? Đừng giận, đừng giận. Tất cả đều là công việc, các người cứ nói cha, không cần quan tâm tôi. Lê Phi Yến mỗi phòng đều lắp đặt. Vì vậy, biết chính xác những gì chúng tôi nói vào tối. Tôi không nghe thấy gì cả. Như các người nói, trong sạch. Những lời có lương tâm trong sạch. Tôi không nghe thấy gì cả. Nghe được lời của Lê Phi Yến, Lâm Vũ hoàn toàn tức giận. Không có gì cái gì chứ, không có cái đầu cô, mà nói chứ. Đồ xúc vật. Cô còn biết tôi lật người mấy lần trong tối. Mẹ kiếp, 2 ngày mỗi lần. Mỗi lần 15 phút, cô đều biết. Chắc cô cũng biết. Những việc này đều là do Lê Phi Yến tự chủ trương. Sự thật thái quá này Lâm Vũ tin rồi. Chủ động để người khác nghe giường của mình. Một điều không kiềm chế như vậy, Tô Thanh Tuyết chắc chắn không làm được. Nhìn Lâm Vũ sắp bùng phát, Tô Thanh Tuyết nói trước. Lâm Vũ, anh sẽ đuổi em đi sao? Tất nhiên là không. Anh không nỡ bỏ anh Tuyết. Cuối tuần đó có muốn đi xem phim cùng nhau không? Cuối tuần anh còn có việc. Em tìm bạn khác cùng xem đi. Bạn khác? Em đâu có bạn nào khác. Em chỉ có anh thôi. Lâm Vũ, nếu anh không để ý đến em chỉ có một mình. Nhìn vẻ thất vọng của Tô Thanh Tuyết, Lâm Vũ không đành lòng. Trong lòng không khỏi đau lòng. Ngày mai nói đi. Dù sao thì đừng hy vọng quá nhiều. Chúng ta còn có việc quan trọng phải làm. Có làm có chịu. Lão đại, tôi biết sai rồi. Tôi không theo dõi hai người nữa. Hai người ngủ chung giường. Và trong sạch nữa. Lương tâm trong sạch, được không? Em biết chúng ta sẽ làm gì không? Tất nhiên rồi. Anh. Sáng hôm sau, mọi ông Vân Châu, Tô Thanh Tuyết và Lê Phi Yến đến một nghĩa trang tư nhân. Lão đại, lúc đó cậu có nhìn thấy cảnh mẹ mình lần cuối không? Thấy rồi. Tô Thanh Tuyết nhớ lại cảnh trong IQ. Trước đó, cô ấy căn bản không thể tưởng được ánh mắt của một người có thể có nhiều cảm xúc như vậy, nhưng sau đó mẹ đã được bao phủ bởi vải trắng. Mà Tô Vạn Thành không cho cô ấy xem nữa, bảo mấy tên đàn em lôi cô ấy ra. Lúc đó cô ấy nghĩ bố cô lo cô bị dọa sợ. Sau đó cô ấy mới tỉnh ngộ nguyên nhân thật sự. Mẹ, con xin lỗi. Con chưa chết. Không thể lên thiên đường gặp mẹ. Nếu con chưa chết, một số người sẽ chết. Sớm muộn gì cũng có một ngày con sẽ bắt chúng trả nợ máu. Nhưng gần đây con gặp một người. Anh ấy là một người rất đặc biệt. Chúng con trở thành bạn bè. Hôm qua anh ấy giận con bởi vì anh ấy phát hiện ra con đang bí mật theo dõi anh ấy. Nhưng làm sao anh ấy biết con giấu anh ấy chuyện gì? Không dừng lại tất cả những điều này. Nếu tối nay anh ấy muốn xem bộ phim đó với con, vậy con sẽ tiếp tục ngày hiện tại ở lại với anh ấy và là một sinh viên đại học tên là Tô Thanh Tuyết để không ai chết vì con. Nhưng nếu anh ấy không đến tối nay, con sẽ rời đi, hoàn toàn biến mất khỏi thế giới của anh ấy. Mẹ ơi, đó là cuộc hẹn duy nhất của con. Trên văn bản có 10 điện diêm la đồ, trở thành thế hệ thứ 17 Chu Tước chủ mẫu. Đến lúc đó, không ai trong số họ có thể chạy trốn. Con sẽ giết cho ông ta chảy máu thành sông và để tất cả họ chôn cùng mẹ. Buổi tối, toàn bộ phòng chiếu phim số 3 trống rỗng. Không ngồi mấy người. Lão đại, có vẻ như Lâm Vũ sẽ không đến.
Tô Thanh Tuyết đột nhiên cảm thấy đau lòng. Dường như có một giọng nói cứ nói với cô ấy. Hai người không nên ở bên nhau. Cô sẽ hại anh ấy. Cô phải ở bên anh ấy. Cô có thể bảo vệ anh ấy. Anh ấy là bạn thân nhất của cô. Nhưng cô thật sự coi anh ấy là bạn sao? Anh ấy là bạn tôi. Tôi chỉ muốn ở bên anh ấy. Tôi sẽ chiến đấu với bất cứ ai không muốn chúng tôi ở bên nhau. Cả thế giới đều không cho. Tôi sẽ chống lại cả thế giới. Không ai có thể đưa anh ấy ra khỏi tôi. Thật sự là như vậy sao? Chắc bây giờ anh ấy vẫn còn giận cô. Cô xem, anh ấy không đến xem phim với cô. Tôi chắc chắn anh ấy sẽ đến. Tài xế, có thể nhanh hơn một chút không? Tôi hẹn bạn tôi đi xem phim. Cậu nhóc, cậu không thấy sắp xảy ra tai nạn rồi sao? Tại sao tôi phải bay qua cho cậu? Lâm Vũ trong đầu lại đều là Tô Thanh Tuyết, một mình xem toàn bộ hình ảnh phim. Càng nghĩ càng khó chịu. Lâm Vũ liền xuống xe, lấy ba lô và buộc dây giày, chạy đi. Cuối cùng khi chạy đến cửa soát vé của rạp chiếu phim tầng bố, anh ấy cảm thấy mình sắp nổ tung rồi, nhưng lấy vé của anh ấy. Nhân viên soát vé, nhân viên nở một nụ cười ngượng ngùng. Xin lỗi anh, phim của anh đã kết thúc rồi. Kết thúc rồi, đây không phải vẫn đang phát bài hát kết thúc sao? Tôi muốn vào. Được rồi, anh vào đi. Lâm Vũ vừa đến phòng số 3, anh ấy liền nhìn thấy bóng dáng cô đơn của Tô Thanh Tuyết, nhìn chằm chằm vào phụ đề đó, tập trung như thể đang chờ phán quyết. Thanh Tuyết, xin lỗi. Anh đến muộn. Tô Thanh Tuyết mở rộng vòng tay, không nói nên lời ôm lấy anh ấy. Không muộn đâu, không muộn đâu. Lâm Vũ nhìn Tô Thanh Tuyết đột nhiên ôm lấy mình, cảm thấy kinh ngạc. Anh Tuyết, ý em là sao? Ngốc quá, anh còn không biết thế nghĩa là sao sao? Em biết chúng ta sẽ làm gì không? Tất nhiên rồi. Anh. Vân Châu là thành phố 4 mùa như xu, không khí thậm chí còn hơi ẩm ướt, với một mùi ngọt ngào đặc biệt. Sau khi phim kết thúc đã hơn 10 giờ rồi. Anh Thiết, sao em vui vậy? Tại sao? Bởi vì em đã thắng. Anh đến nên em thắng. Nếu thắng sẽ không đi đâu cả. Chúng ta phải làm. Một người bạn có lương tâm trong sáng cả đời, không bao giờ rời khỏi nhà nữa. Tiểu Vũ, chuyện giám sát kia, thật ra em không biết. Càng không phải cố ý giấu anh. Nhưng rốt cuộc là em không đúng. Làm thế nào để biện minh cũng là em không đúng. Cho nên anh trừng phạt em đi. Hình phạt, vậy thì anh phải suy nghĩ lại. Trừng phạt, bạn dùng cái mũ đội đầu này. Cái này tốt nhất cho hai người. Giọng nói bất ngờ của người bán hàng làm hai người giật mình. Đóng cửa rồi, tới mất tiền, bán 5 tệ cho một anh chàng đẹp trai. Mua cho bạn gái anh một cái. Sau này hai người sẽ dùng cái này để giải quyết tranh chấp. Sẽ công bằng. Cái gì gọi là mua cho bạn gái của bạn một cái? Chúng ta là anh em. Rõ ràng như vậy, anh không thể nhìn thấy sao? Trong ánh mắt kinh ngạc của người bán hàng, hai người đã mua hàng. Vậy thì hãy dùng cái này. Được không em? Mê mông, có gì cũng phải làm. Không được lừa dối. Không đâu. Đi bộ về nhà thôi. Kẻ lừa đảo là chó con. Anh Tuyết, em đã sẵn sàng chưa? Lâm Vũ cầm mũ, giơ tay lại và lắc. Sau đó vang lên âm thanh, hét lên. Chỉ tôi xem. Dưới ánh mắt lo lắng của hai người, đầu mũ kia lộ ra một mặt hướng lên trên đó viết đánh mông. Nhìn thấy kết quả, cả hai đều sững sờ. Để Tiểu Vũ đánh mông tôi. Đây có phải là điều bạn thân nên làm không? Không phải chứ, sao còn có lựa chọn này? Điều này chỉ ra rằng buộc lựa chọn vượt quá giới hạn. Mọi người đều là anh em trong sạch. Bảo tôi đánh mông anh Tuyết. Cái này không tính. Bởi vì đây là anh lắc chúng. Đúng, anh lắc không tính. Anh Tuyết, em là người bị trừng phạt. Đương nhiên là do em tự lắc. Không tính. Anh Tuyết, em tự ném đi. Lắp ra cái gì dùng cái đó. Lần này chúng ta sẽ không hối hận.
Phải, em bị trừng phạt. Là em lắc ra mới tính, Tô Thành Tuyết lắc lắc. Xúc xắc lại được ném ra ngoài, đầu quay lại. 3 giây sau, một mặt hướng lên lộ ra. Đánh đít đi. Không, tư thế sai rồi. Em quên thổi trước khi lắc. Vẫn là để anh làm. Lúc trước là thử thôi, lần này là lần cuối cùng. Lần 1, lần 2 sẽ không có lần 3. Lần này không thay đổi. Đúng, hai cái đầu tiên cái là này tuyệt đối không đổi nữa, chết cũng không đổi. Thế là hai người lần thứ 3 vẫn lắc. Hai người mắt không chớp nhìn chằm chằm. Không khí cũng không dám thở một chút, nó không chút do dự lộ ra một khuôn hướng lên trên. Đánh đít đi, không khí trong phòng rất không đúng. Ngay cả sợi tóc rơi xuống cũng nghe rõ. Nhưng lúc này, đối diện Tô Thanh Tuyết đột nhiên trợn to mắt, hiển thị một bộ thần kinh. 3 lần liên tiếp, dù sao cũng là lựa chọn này. Có phải, mẹ là mẹ phải không? Xem ra chỉ có thể đánh. Điều này không phụ thuộc vào hai chúng ta. Không phải chứ anh Tuyết? Chúng ta có thực sự phải làm thế không? Mẹ ơi, nếu phải thế, mẹ để đèn nhấp nháy một chút. Hai người cùng lúc đều khẩn trương hướng về đèn trong phòng ngủ. Lê Phi Yến lúc này lén lút đi thang máy ra ngoài cửa nhà Lâm Vũ. Tìm thấy hộp đồng hồ đo điện nhà Lâm Vũ. Lão đại nói không lắp được máy nghe lé. Cũng không nói không lắp được báo động đâu nhỉ. Có vấn đề gì tôi là người đầu tiên biết. Nói xong Lê Phi Yến tắt công tắc phi. Hai người nhìn đủ 10 phút, vừa thở phào nhẹ nhõm. Đột nhiên đèn tắt. Nào, Lâm Vũ, xem ra hôm nay anh phải đánh rồi. Mẹ tôi đồng ý rồi, không phải chứ? Anh Tuyết, mẹ chúng ta nói chuyện dễ tính như vậy sao?